Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ cùng nhau làm món bánh mì để ăn sáng hay dùng cho bữa xế đều ngon nha. Rất đơn giản, dễ thực hiện, chỉ cần 5 phút là có thành phẩm ngay. Vỏ ngoài xốp và giòn rụm, bẻ bánh ra khi còn nóng, các bạn sẽ thấy lộ ra phần nhân phô mai chảy dẻo, vô cùng hấp dẫn luôn. Bạn có thể ăn riêng hoặc dùng nước chấm mặn hay ngọt đều ngon, như là sô-cô-la hay là tương ớt mayonnaise đều hợp. Đặc biệt các bạn nhỏ sẽ rất là thích luôn. Nào mời các bạn cùng mình vào bếp thực hiện ngay nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Mình dùng ở đây là 2 củ khoai tây như thế này, khoảng 200 g đó các bạn. Mình đã gọt vỏ và rửa sạch rồi ha. Bây giờ mình cắt nhỏ ra để nấu cho khoai tây mau chín nha các bạn. Cho thêm nước vào nồi và mình nấu đến khi khoai chín mềm ha. Mình dùng một cái rây như thế này để nghiền mịn khoai tây nha. Nhớ là nghiền luôn lúc khoai còn nóng, khoai mềm, làm rất dễ và nhẹ nhàng nha các bạn. Bạn nào thích ăn mặn thì mình có thể nêm thêm gia vị vào khoai tây lúc này luôn. Tiếp theo thì mình cắt bánh mì sandwich. Mình cắt viền như thế này để lát nữa dễ cắn mỏng bánh nha. Phần viền dư này là các bạn đừng có bỏ uổng lắm nha. Mình cắt nhỏ. Sau đó mình bỏ vào nồi chiên không dầu, nướng giòn để ăn kèm với salad hay là ngào thêm với bơ đường để thành món bánh mì giòn áo caramel rất là ngon. Cách làm thì mình có để link dưới phần mô tả của video này nha. Bây giờ mình pha bột để dán mí bánh. Các bạn dùng bột bắp hoặc là bột mì hoặc bột năng đều được nha. Mình pha 3 muỗng cà phê bột bắp với là 1 muỗng canh nước. Khuấy lên thấy mà bột sền sệt lại như vậy là được nè. Tiếp theo thì mình dùng cây cán bột cán mỏng bánh mì ra. Sau đó thì mình cho khoai tây đã nghiền vào giữa bánh, cán đều. Cuối cùng thì mình cho thêm phô mai ở chính giữa. Mình dùng phô mai mozzarella hay là cheddar đều được nha các bạn. Nếu mà các bạn muốn phô mai chảy nhiều á, và các bạn thích ăn nhiều phô mai hơn thì các bạn có thể cho nhiều hơn ha. Phô mai mình bào sợi hoặc là băm nhuyễn ra đều được. Sau đó thì mình gập bánh lại chéo như thế này nè, thành hình tam giác nha. Và mình dùng bột dán mí dán bánh lại. Mình làm lần lượt cho tới hết luôn nè. Bây giờ mình chuẩn bị dầu để chiên bánh. Cho dầu vào chảo và mình bật bếp đợi cho dầu nóng. Trong lúc đó thì mình đánh tan 2 quả trứng và chuẩn bị bột chiên xù để áo bánh. Đầu tiên thì mình nhúng bánh vào trứng. Sau đó áo qua bột chiên xù. Bột chiên xù thì các bạn có thể để nguyên hoặc là nghiền nhuyễn hơn nếu thích nha. Dầu nóng thì mình cho bánh vào để chiên luôn nè.
Trở đều hai mặt để bánh vàng đều nha các bạn. Bánh chuyển màu nâu như thế này là được rồi đó. Mình vớt ra rổ có lót giấy thấm dầu để thấm bớt dầu thừa nha các bạn. Mình cứ làm lần lượt như vậy cho đến hết luôn ha. Mình đã chiên xong bánh rồi đấy các bạn, rất là nhanh luôn. Bẻ bánh ra ngay khi còn nóng thì các bạn sẽ thấy phần phô mai chảy sợi ra như thế này, ngon quá các bạn ơi. Bánh này có thể biến tấu với nhiều cách ăn. Bạn nào thích ăn ngọt thì mình có thể chấm với sốt sô-cô-la hoặc là caramel. Bạn nào thích ăn mặn, mình có thể chấm thêm với sốt tương ớt và mayonnaise ha. Bên ngoài bánh giòn rụm, bên trong mềm thơm của khoai tây và phô mai. Món bánh rất đơn giản nhưng đầy đủ dinh dưỡng, rất thích hợp để chuẩn bị cho bữa sáng hay là bữa xế cho cả nhà. Các bé nhỏ cũng rất là thích luôn. Các bạn bảo quản bánh ở nhiệt độ phòng từ 2 đến 3 ngày. Khi ăn thì các bạn cho vào nồi chiên không dầu, nướng ở nhiệt độ khoảng 310 độ F trong vòng từ 2 đến 3 phút là bánh nóng giòn như mới chiên luôn đó. Chúc các bạn làm món bánh mì phô mai thật ngon cho gia đình mình thưởng thức nha. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để nhận được những thông báo sớm nhất khi mình có video nấu ăn mới. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để tham khảo các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nha.